cá chấm 13 kg, cá chấm đen ạ. Còn lên. Với sạch các bên. Cá 13 cân rưỡi rất là to. Đặc thế, đập vào ruột nó vẫn đặc thế. Mỗi khúc này chắc phải hơn cân nhỉ. To mà. Ngồi mặt cá này ăn chết rồi. Ôi chị La ngồi thoản hòn này. Cá to thật. Một khúc cá hơn một cân. Một cái khúc cá này là